À em bé hát xì hơi hả? À không, em bé hát xì hơi mà. Hát xì hơi mà con sợ à? Em bé hát xì hơi mà. Em bé hát xì hơi mà có sợ nhỉ? Giỏi quá nhỉ. Đâu con. Run rồi. Nó run. Thật từ là nó đang run. Biết ơi. À ở đây à. Ở đây à. À đây trong em bé. Giỏi quá nhỉ. À trong em bé à. Hôm nay viết giỏi thế. Hôm nay viết giỏi quá. Giỏi quá giỏi quá giỏi quá nha. Đi vô lấy bát nhá. Vô lấy bát để mẹ cho ăn nhá. Nha. Ăn không có đói nha. Đây viết xuống đây đi. Viết xuống đây nào. Xuống đây để đi lấy bát với mẹ nào. Nha. Hôm nay trông em bé giỏi quá nhỉ. Đi nào. Đi. Đi đây. Đây này. Đi đây. Mặt đi đây con. Đây nào. Viết đi đây. Đây. Đi. Đi đây nào. Đi đây mẹ đưa bát cho con để ra ăn nha. Hôm nay viết giỏi quá. Nhỉ. Đây con. Giỏi quá nhỉ. Để mẹ lấy thìa nha. Dao đây nhỉ. Để im nó mẹ nhìn đó. Con dao đang trên nhà. Giả tổ đi. Xuống đây con. Đây mẹ đưa đi nào. Xuống đây. Nào gọt trái cây. Này cầm lấy con. Này. Đi, đi nào, đi nào. Đi.
Đi nào. Giỏi nha. Rồi lên đây con. Lên đây ngồi. Giỏi. Rồi. Ngồi im nó để mẹ lấy dao nhá. Đây. Giỏi nha. À, mẹ quên chưa lấy giấy nữa kìa, để lau tay kìa. Viết đi lấy giấy cho mẹ đi. Viết đi lấy giấy cho mẹ đi, xong rồi ra ăn nhá. Viết đúng. Ngồi lên đi. Ăn xoài nhá. Viết hôm nay giỏi quá nhỉ, viết trông em bé lại giỏi quá nhỉ. Đi đây, viết vào đây. Nào, viết cầm lấy tiền cho mẹ này. Mẹ có xoài viết ăn nhá. Nhá. Ngồi đây, ngồi đây này. Viết vào đây. Ngồi im đi con. Giỏi nhỉ. Này viết trông em bé rồi đấy. Giỏi quá. Giỏi quá đi mất nhỉ. Rồi, viết vào lên thì mẹ bỏ bát. Rồi lên đi con. Em bé hát xì hơi hả? Không, em bé hát xì hơi mà. Hát xì hơi mà con sợ à? Em bé hát xì hơi mà. Em bé hát xì hơi mà con sợ nhỉ? Con ngồi đây đi. Ngồi đây mẹ lấy cho ăn đấy nhá. Rồi. Lau tay nữa nhá. Em bé nhỉ? Em bé đúng không? Rưỡi nè. Mẹ mượn thìa nào. Rồi, ngồi lên đi con. Ngồi lên nữa mẹ. Mẹ lấy sữa chua nhá. Bỏ vào đây. Hết hạn. Cuốn làm hết. Chạy nước này. Biết ăn hết đấy đây là no lắm rồi. Rồi, ăn nha. Ăn nha. Rồi, ngồi im mình ăn nào. Mẹ cho biết ăn nha. Có tay xuống con. Ăn chia.
giỏi quá nè. Ăn đi tí mẹ lau tay. Từ mẹ chưa xúc được mà. Rùi cái đậu mắt. Viết hôm nay 10 điểm nha. Trông em bé nha. Giỏi quá nha. Sao con? Rùi cái đậu vào mắt. Biết giỏi. Sao lại nhả xoài ra? Sao lại nhả? Ăn đi con. Kệ mình đâu. Khôn lắm nha. Nó ngoan cái nó xô tay em ra. Miếng nhỏ thì ăn, còn miếng to không ăn. Còn điệu lắm. Gạo ngồi chơi nhá, nằm chơi nhá, để mẹ cho David ăn nhá. Run rồi, tay. Run rồi. Ăn đi con. Biết ăn đi. No chưa con? No chưa? No rồi hả? Con ngồi đây để mẹ lau tay. Ngồi đây im, ngồi im. Lấy tay cho mẹ. Lấy tay cho mẹ lau chứ không phải lấy giấy của mẹ. Đưa tay lên đấy mẹ. Mà đưa tay lên. Sao con? Con không ăn được đâu nha. Mẹ lau mồm. Mẹ lau ghế nha. Quay chân có vẫn không nào? Mẹ quay chân có vẫn không nào? Con run không?
Ôi, phải run được, đưa mẹ. Run được. Run phải ôm cái ấm nha. Để run được. Run như cái sấy luôn. Run. Từ từ là nó đang run. Hôm nay viết giỏi lắm nha. Trông em bé cho mẹ nha. Giỏi quá nha. Viết trông em bé tiếp đi. Để mẹ đi dọn cái này nha. Ngồi đây. Ngồi đây trông em bé để mẹ đi dọn nha. Nhớ chưa? Đúng rồi, khoanh tay lại. Khoanh tay lại trông em bé đi nha. Giỏi lắm. Để mẹ đi dọn cái này nha. Ngồi đó chơi nha, để mẹ đi dọn nha.